Xin chào anh em, ở đây bên mình trên tay bộ kit là MOA Afternoon Tea anh em nhé. Bộ này thì có profile là MOA, chất liệu là PBT, kiểu in đai sắp, đai sắp chi tiết rất là nét. Bộ này thì có rất nhiều họa tiết cute, phối màu xanh, hồng và trắng. Bộ này thì anh em có thể chơi được rất nhiều layout thông dụng, ví dụ như là có ship 1,75U để anh em chơi 6575. Có cả split space space ngắn thì anh em chơi layout Ali, có cả ISO enter ở đây và thêm cả cap lock step nữa. Đây là tổng thể khi mà lên phím rất là đẹp. Đây có cả cụm phím numpad, anh em chơi full size nhé, chơi TKL thoải mái, chi tiết in sắc nét. Anh em có thể bấm giỏ hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.